Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Dojin. Các bạn thân mến, The Beautiful Beast là một bộ phim năm 2006 của Canada do Karim Hussain làm đạo diễn. Bộ phim được chuyển thể từ cuốn sách cùng tên của tiểu thuyết gia nổi tiếng Marc-André Grondin. Câu chuyện tập trung vào mối quan hệ rối ren giữa một người mẹ già nua nhưng vẫn rất gợi cảm với những đứa con kỳ quặc của mình trong một cuộc sống với những khao khát chiếm hữu và sự kiểm soát. Câu chuyện của bộ phim diễn ra ở một vùng nông thôn nước Pháp, nơi người mẹ Louis sống cùng với hai người con của mình. Con gái Isabelle là một phụ nữ có cảm xúc lộn xộn và hay ghen tị, trong khi con trai Patrick là một người hiền lành, đẹp trai nhưng có phần trầm cảm và thiểu năng trí tuệ. Người mẹ Louis luôn dành tình cảm đặc biệt cho Patrick, người trông rất giống với người cha quá cố của anh ta, trong khi liên tục nói với Isabelle rằng cô ấy xấu xa và thối nát như thế nào mỗi khi có cơ hội. Cuộc sống của họ là một cuộc đấu tranh hàng ngày, với Isabelle luôn bày tỏ sự thất vọng với Patrick mỗi khi có cơ hội, lạm dụng anh ta về thể chất và tình cảm khi mẹ của họ không ở bên cạnh, nhưng vẫn có tình cảm chị em khó hiểu dành cho anh ta. Khi mẹ của họ phải đi dự hội nghị trong vài ngày, Isabelle ở nhà phụ trách chăm nom anh trai mình. Để chia rẽ tình cảm của Patrick với mẹ, Isabelle quyết định ăn mặc và trang điểm giống như Louis, giả vờ rằng cô là người mẹ độc ác, nhốt anh ta trong phòng và tước đoạt thức ăn và nước uống của anh ta. Louis trở lại, nhưng không đơn độc. Cô ấy đã gặp một người đàn ông, và giờ anh ấy sẽ trở thành một phần của gia đình họ, dù họ có muốn hay không. Patrick không hạnh phúc khi tình cảm của mẹ anh ấy chuyển hướng khỏi anh ấy. Isabelle không vui vì điều cuối cùng cô ấy muốn xung quanh nhà là có người khác để động viên mẹ cô ấy. Vì vậy Isabelle nhanh chóng rời đi sau khi mang thai bởi một chàng trai trong thị trấn. Danh tính của anh ta là bí ẩn và không bao giờ được nhìn thấy nữa. Nhiều năm sau, cô trở lại với một cô con gái nhỏ xinh đẹp. Tuy nhiên tình trạng mới của cô với tư cách là một người mẹ không làm nguôi ngoai nỗi căm phẫn của cô đối với Patrick và Louis. The Beautiful Beast là một câu chuyện với nhiều căng thẳng và kịch tính. Bộ phim khá nhẹ về lời thoại, vì vậy rất nhiều điều được kể thông qua hành động và biểu cảm của khuôn mặt của các diễn viên. Bộ phim không giải thích tại sao Louis lại ghét bỏ Isabelle đến như vậy, trong khi lại dành tình yêu quá mức cho đứa con trai bị thiểu năng. Chính điều này làm cho Isabelle luôn cảm thấy ghen ghét và đố kỵ với anh trai mình. Trong những lúc Louis và Patrick gần nhau, Isabelle thường cười điên loạn một mình và đắm chìm trong những ý nghĩ giết người điên loạn. Và mỗi khi Isabelle có những ý định cực đoan đó, hình ảnh một người đàn ông với chiếc đầu ngựa luôn xuất hiện bên cạnh, tượng trưng cho con quái vật bên trong bản thân của mỗi con người. Nhưng tại sao với Isabelle con quái vật của cô ấy lại là một người đàn ông mang đầu ngựa? Có thể thấy rằng, trong một gia đình mà cô bị ghẻ lạnh như vậy, có lẽ chỉ có chú ngựa là người bạn duy nhất của cô, và cô luôn nghĩ rằng nó như là một người vệ sĩ của cô, có thể làm mọi thứ cho cô, trong đó có cả việc giết người. Và không chỉ có Isabelle sở hữu con quái vật đó, một người hiền lành và thiểu năng trí tuệ như Patrick cũng hóa thành một kẻ sát nhân khi anh ta phi ngựa vào người tình của mẹ mình trong sự ghen tuông và đố kỵ, và giết chết anh ta trong một cảnh quay kinh dị. Đây thật sự là một bộ phim gây sốc và ám ảnh với những hành vi tàn nhẫn của Isabelle với mẹ và anh trai, và mối quan hệ loạn luân giữa ba người. Tôi thấy trong bộ phim này, người mẹ Louis là đáng trách nhất. Chính sự thiên vị trong tình cảm dành cho các con của bà đã dẫn đến một Isabelle rối loạn và mất kiểm soát. Sự gần gũi và tình yêu quá mức của bà đã khiến cho Patrick trở nên chậm phát triển và trở thành một kẻ thích chiếm hữu. Cuối phim, Louis đã phải nhận sự trả giá từ cơn thịnh nộ của Isabelle. Đó chính là hậu quả mà bà phải gánh chịu. Ok, tạm dừng ở đây thôi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.